đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Vào sáng ngày 28 tháng 10, tờ Tensaia bất ngờ đưa tin độc quyền, Taejeon, SNSD, là nạn nhân của một vụ lừa đảo bất động sản có quy mô lên đến 250 tỷ won, 5.000 tỷ đồng. Theo đó, nữ ca sĩ bị thiệt hại 1,1 tỷ won, 22 tỷ đồng. Taejeon, SNSD, là một trong số rất nhiều nạn nhân của một vụ lừa đảo bất động sản có kế hoạch trị giá 250 tỷ won, khoảng 4.855 tỷ đồng, thiệt hại khoảng 1,1 tỷ won, khoảng 21 tỷ đồng, tiền túi của bản thân. Theo Ten Asia, nữ thần tượng đã mua mảnh đất ở Hà Nam, Gyeonggi-do vào năm 2019 từ một tập đoàn bất động sản lớn với giá 1 tỷ won. Tuy nhiên, khu đất mà phía Taejeon mua là khu đất không thể tái định cư. Khu đất nằm ở một khu vực miền núi được coi là không thích hợp để phát triển, trừ khi được sử dụng cho mục đích quân sự hoặc xây dựng các cơ sở công cộng. Vùng đất này hầu như không thể phát triển vì nó bị ràng buộc như một khu vực bảo tồn theo đạo luật bảo tồn rừng. Được biết, công ty này đã mua khu đất với giá 400 triệu won, khoảng 7,7 tỷ đồng, và 3 tháng sau lại bán cho Taejeon với giá 1,1 tỷ won, khoảng 21 tỷ đồng, ăn chênh lệch đến 700 triệu won, 14 tỷ đồng, gấp 3 lần so với giá ban đầu. Cơ quan điều tra tin rằng công ty bất động sản này đã chia nhỏ mảnh đất thành nhiều phần bán các lô đó cho hơn 3.000 cá nhân, lừa dối họ bằng cách nói rằng họ có thông tin nội bộ của nhà phát triển về khu vực mới sẽ được tái phát triển tiếp theo, lừa đảo số tiền lên đến 250 tỷ won, 5.000 tỷ đồng. Công ty này còn tránh bị nghi ngờ bằng cách thực hiện các quảng cáo truyền hình và thu hút các nhà đầu tư khi sử dụng một diễn viên hài nổi tiếng của đài KBS làm người bán hàng. Cơ quan chức năng hiện đang điều tra và truy tố đại diện của 4 chi nhánh trong tập đoàn với cáo buộc gian lận, vi phạm đạo luật đất canh tác theo đạo luật tội phạm kinh tế. Nhiều người hâm mộ cảm thấy phẫn nộ trước hành động lừa đảo của đơn vị này. Cư dân mạng cho rằng, hơn 3.000 người bị lừa chứng tỏ quy mô của vụ việc vô cùng lớn và rất tinh vi. Công ty quản lý SM Entertainment cũng từ chối bình luận về vấn đề của gà nhà, vì liên quan đến tài sản của nghệ sĩ nên công ty rất khó nắm bắt. Sau khi thông tin được đăng tải, nhiều fan đã thông cảm với Taejeon, nhưng cũng có người ném đá, cho rằng nữ ca sĩ mua đất để đầu cơ nên phải trả giá. Trước những tin đồn này, trưởng nhóm SNSD đã đăng tải dòng trạng thái dài trên Story Instagram, giải thích về mục đích mua đất của cô. Tôi đã sống xa bố mẹ từ khi mới ra mắt, nên mong ước của cả đời tôi là xây một căn nhà cho gia đình ở gần nơi làm việc, để có thể gặp họ thường xuyên hơn. Tôi đã xin phép bố mẹ, cả gia đình đã đến tận nơi, khu đất và đồng thuận với ước muốn của tôi. Tôi viết những điều này vì dự định ban đầu của tôi đã bị đồn đoán sai lệch. Xin hãy ngừng những suy nghĩ hiểu lầm về đầu cơ. Chúng tôi đã có được bài học rồi và cũng đang chờ đợi kết quả điều tra. Tôi cảm thấy buồn khi phải giải thích điều này, nhưng với những người hiểu lầm và nghĩ theo chiều hướng xấu, làm ơn hãy ngừng suy diễn.